trời góc chốn bồng lai đều là hương hoa. Chàng trai xa xứ bao năm vẫn ngóng trông mình bông, dù vạn dặm vẫn hứa trong tim sẽ chẳng quay đầu. Loài hoa đẹp nhất cao nguyên, bông hoa tốt nhất lãng mạn, màu đỏ rực có những tình yêu thời còn niên thiếu. Chàng trai cứ thế si mê vẫn ngóng trông hình bóng, nguyện được yêu cho tới mai sau thiên trường địa cừu.